Massachusetts. Tiểu bang Massachusetts là tiểu bang đông dân nhất của vùng New England thuộc Đông Bắc Hoa Kỳ. Thủ phủ cũng như thành phố lớn nhất là thành phố Boston. Đó, quay xuống nè, đẹp nhất rồi. Massachusetts được mệnh danh là linh hồn của nước Mỹ bởi vì nơi đây xảy ra hai cái sự kiện ảnh hưởng rất lớn đến lịch sử nước Mỹ, đó là cuộc chiến tranh cách mạng Mỹ thành lập nên Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ ngày hôm nay. Này cũng nghe cũng giống vậy thôi. There's something that'll have what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Chó gì mà nó bự dữ vậy nè. Chó này chó gì đây? Chó ngộ bạc. Thôi đi chịu anh ta đi hết. Ở nhà cũng có con chó con nhỏ xíu. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the